vợ chồng Hồ Ngọc Hà, siêu mẫu Lan Khuê, hoa hậu Hương Giang, diễn viên Lương Mạnh Hải, đạo diễn Vũ Ngọc Đảng đã tới chung vui trong lễ cưới của Thanh Hằng vào tối ngày 22 tháng 10. Đám cưới của siêu mẫu Thanh Hằng và chồng nhạc trưởng Nhật Minh được diễn ra tại một địa điểm sang trọng tại thành phố Hồ Chí Minh. Cô dâu Thanh Hằng xuất hiện xinh đẹp trong chiếc váy cưới đuôi cá vối trên quyến rũ, tôn lên vóc dáng gợi cảm. Thanh Hằng còn khéo léo chọn giày bệt để xuất hiện cùng chú rể. Cả hai trông không quá chênh lệch khi đứng cạnh nhau. Hồ Ngọc Hà được chồng Kim Lý tháp tùng đến lễ cưới của bạn thân Thanh Hằng. Cô chọn thiết kế váy dài thanh lịch, Hương Giang mang đến hình ảnh mạnh mẽ với bộ sức trắng. Còn Lan Khuê gợi cảm khi diện váy trễ vai. Cả ba người đẹp đã cùng Thanh Hằng ngồi ghế nóng chương trình truyền hình thực tế, Người mẫu toàn năng vừa qua. Bên cạnh đó, những người bạn lâu năm của Thanh Hằng như diễn viên Lương Mạnh Hải, đạo diễn Vũ Ngọc Đảng và các học trò của siêu mẫu cũng đến chúc mừng ngày trọng đại của chân dài. Các thủ tục nghi lễ của buổi tiệc cưới được diễn ra gọn gàng, trang trọng, không gian tiệc cưới trang trí hoa trắng làm chủ đạo. Thanh Hằng được nhạc trưởng Nhật Minh cầu hôn từ tháng 8, cả hai đã có thời gian hẹn hò bí mật trước khi về chung nhà.